Tái sinh trở lại năm 1992, vợ bất ngờ sinh non, bi kịch ở kiếp trước có thể tránh được ở kiếp này. Kim Liên nhìn một xe đầy hàng Tết, tại sao Võ Tòng lại tiêu hết tiền của mình? Trong giọng nói mang theo tiếng khóc nức nở. Võ Tòng, anh tiêu hết tiền rồi à? Võ Tòng thấy vợ khóc nhưng hắn không dỗ. Còn ở một bên cười hì hì. Vợ ơi, tiền kiếm được thì phải tiêu chứ, đồ ăn, bàn, ghế mới, gạo, trứng, bột mì, hành tây, tỏi. Em không cần mấy thứ này, em muốn 100 tệ của em, anh trả lại cho em. Kim Liên trong đầu cứ nghĩ rằng Võ Tòng tiêu hết tiền của mình rồi. Qua năm không có tiền mua hạt giống, mua heo con phải làm sao bây giờ? Võ Tòng, anh đã hứa với em đem tiền về cho em mà. Anh không giữ lời, chúng ta phải trả hàng lại. Vợ ơi, nhìn mặt vợ kìa, anh sẽ cho em một bất ngờ sau. Bất ngờ gì? Đáng lẽ em không nên để anh đi mua sắm một mình. Em vui tính quá, những thứ này làm gì có chuyện mua về xong lại trả lại. Em không quan tâm. Ngay lúc này, thím Hai và chú Hai của Võ Tòng vội vã đi tới. Chú Hai mở miệng chất vấn. Võ Tòng, cậu đã đến khu mỏ than rồi à? Đúng rồi, đi 2 chuyến bán cá để kiếm tiền mua hàng Tết. Thím Hai chỉ xin cậu một nắm kẹo, cậu la hét, mắng chửi thím Hai là sao? Võ Tòng nhíu mày, có hét lên, nhưng anh không chửi. Vương Cầm trở về thêm mắm dặm muối, không biết đã nói gì. Võ Đại Lang tức giận sang nhà nói lý lẽ. Võ Tòng, trong mắt ngươi có trưởng bối hay không? Cậu dám diễn mặt với thím Hai à? Chú Hai, thím Hai, tôi muốn hỏi xem trong mắt các người có cháu ruột hay không? Võ Tòng, cậu nói cái gì vậy? Chú Hai, thím Hai, hôm trước nhà các người giết lợn Tết, tôi nhét ra mặt vào đũng quần và mượn 2 miếng thịt. Các người không cho mượn. Đúng rồi, tôi không phải con người, nhưng vợ và con trai tôi cũng vậy sao? Vợ tôi là người phụ nữ tốt nhất trên đời, sắp sinh rồi, muốn ăn một miếng thịt. Võ Tòng tôi thay đổi rồi, tôi biết ai tốt với tôi và ai không tốt với tôi. Dì Mai đã cho vợ con tôi một cái đuôi lợn để ăn. Tôi trả ơn dì Mai 20 kg gạo và 2 con cá. Hai người có cho tôi mượn miếng thịt nào không? Thậm chí đừng nghĩ đến việc ăn bất kỳ viên kẹo nào của tôi chỉ nói thế thôi. Hai người tự hiểu. Mày, khi cha cậu qua đời, tôi đã cho cậu vay tiền để mua quan tài, trả lại tôi 500 tệ. Võ Tòng cười chế nhạo. 3 năm trước, Võ Tòng vay 500 nhân dân tệ để mua quan tài cho cha mình. Phải hơn chục lạy mới mượn được từ chú Hai. Phải lạy như vậy mới vay được 500 tệ. Nhưng chính cha tôi, không phải anh cả của chú Hai sao? Chuyện này cũng đã trở thành cái gai trong lòng Võ Tòng. Chú Hai, sau Tết Nguyên đán kiếm được tiền, tôi sẽ trả đủ 500 tệ cho chú kèm cả lãi suất. Cậu nên trả lại cho tôi ngay bây giờ. Cậu có tiền mua đồ nhưng lại không có tiền trả. Vợ tôi phải vào bệnh viện để sinh con. Tiền viện phí chắc phải vài trăm tệ. Gia cảnh bần hèn cũng đòi phải vào bệnh viện sinh con à? Đột nhiên nghe được lời nói của Vương Cầm, Võ Tòng quay người lại, cầm con dao bự chặt xương lên. Bà thử nói lại một lần nữa thử xem, vợ tôi phải sinh trong điều kiện tốt nhất. Võ Tòng, ông ấy là chú Hai của anh, đừng như vậy. Kim Liên, em không biết chuyện gì đã xảy ra 4 năm trước, anh sẽ nói với em sau. Nào, chúng ta vào nhà nấu ăn thôi. Quay vào trong và nấu xong. Vợ ơi đừng tức giận. Vừa nói, Võ Tòng vừa lấy ra một nắm tiền giấy để trả lời cho những thắc mắc của Kim Liên. Vợ yên tâm, số tiền mà em đưa anh không tiêu một đồng. 500 tệ mà anh hứa với vợ đây. Chồng nói thật hả? Vợ, 370 tệ được nhân đôi là bao nhiêu tiền? Anh đã mua sắm đồ Tết hết 200 tệ, còn lại bao nhiêu vợ cứ giữ lấy. Vô thức, Kim Liên đã chiếm lấy đống tiền này. Vợ ơi, đừng khóc, cả nhà mình cùng nhau ăn tối thôi nào. Chồng à, em đâu có khóc, em thấy vui vì tiền đã về tay thôi mà. Sau bữa tối, Võ Tòng cầm xẻng, xúc tuyết trong sân sạch sẽ. Mặt đất được bao phủ bởi tuyết, nếu vợ tôi ngã thì sẽ rắc rối lắm. Trên sàn nhà chính có rất nhiều bát, đĩa, chậu mới. Một bao gạo và một giỏ trứng nặng hơn 20 kg, 4 con cá chép. Bé cưng ơi, đây đều là đồ Tết bố mua cho gia đình bằng tiền kiếm được. Con ngoan, con cũng tin anh ấy là một người cha tốt, phải không? Bụng đột nhiên có thắt lại, Kim Liên đau bụng dữ dội, cô ấy ngồi bệt xuống nền nhà. Võ Tòng đang xúc tuyết, đột nhiên nghe thấy Kim Liên hét lên, giật mình. Vợ, sao em bị té vậy? Em không bị ngã nhưng bụng em hơi đau một chút, em đang ngồi trên sàn, chắc là em sắp sinh rồi. Đừng làm anh hoảng, em nói phải đến ngày 15 tháng Giêng sinh, nên anh không đưa em đến bệnh viện. Đường vào thị trấn vào buổi tối, phải mất 3 tiếng rưỡi bằng xe lừa. Võ Tòng, đừng lo lắng, em sẽ sinh con ở nhà luôn. Anh mau gọi dì Mai và bà Trương đi. Võ Tòng không sợ Dương Bưu đòi nợ và chơi xấu đánh lén, nhưng sợ vợ sinh con sẽ đau đớn, đầy những cảnh tượng đáng sợ nhất ở kiếp trước. Võ Tòng, đâu phải là em chưa từng sinh con đâu mà, đừng lo lắng quá mà. Anh mà biết trước em sắp sinh, thì hôm nay anh đã đưa em đến bệnh viện rồi, anh đã kiếm được tiền rồi mà. Chúng ta đâu sợ tốn tiền khi ở bệnh viện nữa. Làm thế nào em có thể tính toán chính xác như vậy? Em không sợ, anh sợ cái gì?
Cái gì làm anh lo sợ như vậy? Vợ, anh không hoảng sợ. Nhưng nếu đến bệnh viện vào đêm khuya thế này, điều gì sẽ xảy ra nếu em sinh con trên đường đến bệnh viện? Võ Tòng, đi gọi dì Mai và bà Trương đi, em cảm thấy sắp sinh rồi. Võ Tòng chạy ra khỏi sân, chạy đến nhà dì Mai. Tràn đầy nỗi sợ hãi và hoảng loạn không thể kiểm soát trong tâm trí. Vì kiếp trước, vợ và con gái đều tử vong. Cảnh tượng đó sẽ không bị xóa nhòa trong 30 năm nữa.